Không. Cái này to rồi. Thế ở đây nhá, để anh đi mua một ít đồ ăn nhá, nấu sẵn nhá. À, em vừa không đâu anh ạ. Có tội đồ ướt của em không nấu được không? Rồi, vào nhà đi. Đây một chút nhá. Em đi cẩn thận nha. Giao như cái gì đóng thì bao giờ được 400. Tại vì mình chả ai gì ấy, mình biết đâu. Có gì đấy cho cái túi. Hôm nay có thịt không nhỉ? Hôm nay không có thịt hết thịt rồi, đấy là hôm nay mưa không có thịt rồi. Mua thức ăn gì? Không có gì đâu. Đi đây. Không làm gì cả. Bây giờ em cầm đi ạ.
ổng nhé. Ui, con muỗi đâu? À, con ăn bánh á. Rồi, lắm nhiều. Giỏi lắm. Nó không uống á. Nó ăn bánh á. Cảm ơn. Alo. Vâng, được rồi. Chiêm lấy. Vâng. Báo cáo này tôi sẽ làm sau nhé. Còn về xác nhận thông tin cho các chú thì anh cứ làm hết cho tôi. Nó gửi báo cáo cho tôi nhé.
mẹ cầm cho em nhé. Ở đây mẹ. Ăn nhỡ nhòn. Giỏi giỏi Văn ơi, giỏi quá. Rồi. Như thế. Con vịt kêu như nào? Ấp, đúng rồi, ấp ấp ấp. Ấp ấp ấp. Giỏi.
Ơi. Ơi. Xin đâu trôi còn hai cái gì là hộ ấy. Giờ để mà phải ra một lúc
chưa? Bẩn đấy. Đâu đâu xem nào. Đâu đâu đâu. Ai bẩn thế nữa. Đâu. Xem nào. Trời ơi kinh thế. Trời ơi bẩn ơi. Ây da. Ôi ơi. Ôi ơi, bẩn ô tô rồi. Ôi ơi. Ôi trời ơi. Ây da. Ây da. Ôi trời ơi. Ây trời ơi. Ôi trời ơi. Dấp. Ôi trời ơi. À. Mèo ơi bẩn thế. Ấy chà. Ôi ơi. Đâu? Đi vào đi. Đi vào. Đi vào đây. Đi vào đây. Ôi trời ơi. Nào con đi lên nào con. Đi lên nhá. Đi lên phòng nhá.
trứng này. Để mẹ tí nhé. Mẹ tí nó sẽ còn thôi. Mẹ đi rửa trứng nhá, con đây nhá. Xong rồi bạn ơi. Giỏi. Há mồm ra. Là mẹ ống nhòn thế nha. Ở đây nhá. Mẹ đi ra để gói trứng ra xong rồi mình ra để chú chơi nhá. Con ra cho mẹ bố. Ê chà. Con gà á. Vậy Con đi đâu muộn thế? em định ra nhà anh đi đâu anh?
Anh bảo vào trong đấy, đi ngủ ra à? Vâng, đi đường ngủ đấy anh ạ. Em có nhận được ít phí việc thì đưa anh xem. Ôi thôi, sao thế? Mà cho anh nhiều thế. Thôi, là em mai điện thoại để mà. Cho nhiều này ăn nào hết. Thôi, Đi ngủ à? vâng. Thế, Thôi em không về được. anh đang bảo vào được vào đấy mà. Đi đường xong ngủ. Đi đường xong ngủ anh ạ. Ôi thế à? Vâng. Ngủ ngon thế. Thôi lên xe đi, không là anh đưa về luôn nhá. Dạ vâng. Anh có bận gì không? Không, anh đang bảo vào nhà em mà. Vâng.